Ê,
và anh chơi cùng nữa. Và chị em phải hòa đồng với nhau nữa chứ. Vâng ạ. Em nhá, em suốt ngày nghỉ ngợm thôi, vẽ đầy lên tường đây này. Chị có không nói cho em này? Không gì mà em đâu. Em xin lỗi chị Trang. Em xin lỗi chị Trang. Em xin lỗi chị Trang. Em xin lỗi các chị. Xin lỗi của anh nhá. Các em nhớ lại